Như Lai nằm mơ cũng không thể ngộ không bị nhốt. Thực sự trở về, không chỉ sống lại trở lại trong tam giới, ngay cả vũ khí cũng bị lấy đi trước thời hạn. Con đổi tên thành Thanh Bạc như ý, và bây giờ qua khe nứt không gian gửi đến thiên đình. Lối ra của lối đi không gian này sao lại mở ở thiên đình? Sư phụ, không phải đang chơi với lão tôn tôi sao? Anh ơi, sao mặt anh xấu thế? Đến thiên đình được không? Trực tiếp lên làm thần tiên. Tiểu Bạch, tình huống của tôi cậu không hiểu. Ngoài ra lão tôn còn có việc phải làm. Chúng ta dừng ở đây. Nếu sau này cậu rảnh, chào mừng bạn đến với Hoa của Sơn. Hô biến. Không phải sao, anh khỉ. Cứ như vậy vứt bỏ người bạn sinh tử này. Tiểu Bắc mặt ngu ngốc. Nhưng Ngộ Không đã biến mất từ lâu rồi, chỉ có thể thở dài không nói nên lời. Quay người tùy tiện tìm một hướng bay đi. Lúc này Ngộ Không là bay nhanh trên trời, bởi vì khi ở nơi này anh ấy đã đến rồi, vượt qua điểm tới hạn của thiên tiên cảnh. Một tên cặn bã đậu phụ, bây giờ chơi lớn rồi. Nếu tôi ở đây vượt qua cơn bão đen tối, vậy đến lúc đó toàn bộ thiên đình đều sẽ bị kinh động. Nhưng tôi không muốn bị lộ ra ngoài trời sớm như vậy, trong tầm nhìn của các vị thần, đặc biệt là xuất hiện theo cách cao cấp như vậy. Nay khi Ngộ Không còn đang vùi đầu bay khổ, nhưng không bao giờ nghĩ, ôi, chết tiệt. Ôi chúa ơi, thật đau người đồ đệ này. Tao sẽ giết mày. Này tiên nữ, nghe tôi giải thích. Giải thích gì? Giải thích là che giấu nhìn thấy. Chuyện vừa rồi là một sai lầm, chúng ta không cần phải đánh nhau. Cô có nghe tôi nói gì không? Con khỉ này thực lực không đơn giản, tôi không nhất thiết phải đánh bại anh ta. Nếu lúc đó anh ta lại đến, chiêu vừa rồi đánh vào tôi không phải rất bất lợi sao? Hãy lắng nghe những gì anh ấy nói trước. Tiên nữ, lão tôn của tôi trước tiên nói với bạn một tiếng xin lỗi, nhưng tôi thực sự không phải là đồ đệ. Nói vậy đi, bạn bị chó đuổi đi rồi mới hoảng sợ. Chó đuổi? Đúng rồi. Bạn nói dối. Sao trên trời lại có chó? Đây rõ ràng là ngươi tạo ra hồ sở ái của ta. Ôi, cảm giác bảy nàng tiên trước đây rất dễ lừa dối. Sao đến đây thì không hoạt động nữa? Nhưng ngay lúc này, Ngộ Không trên người ẩn ẩn có chút máu vì ánh sáng xuất hiện. Cảnh giới xấu sẽ không thể kìm nén được nữa. Tôi phải đi thôi. Nàng tiên nhỏ, tôi bây giờ có chuyện này khác lại bồi thường cho bạn. Này thằng khốn, dừng lại cho ta. Ta đi tiểu nương này đánh sao không ngừng nghỉ rồi. Quên đi. Nhanh chóng tìm một nơi để trốn tránh thảm họa mới là chuyện nghiêm trọng. Đến chỉ nghe giọng nói của Ngộ Không vừa rơi xuống, trên bầu trời từng cơn bão lớn nổi lên. Cảm giác áp bức mạnh mẽ đè nặng lên anh khỉ. Có gì đó không ổn. Sức mạnh của con sao nó lại mạnh hơn nhiều lần so với đám cháy lớn? Chẳng lẽ là bởi vì nơi này là thiên đình, vốn là thiên yêu, thân thể có thể chống lại sấm sét. Bây giờ phải dùng phép 108. Nhưng mà ngay khi Ngộ Không chuẩn bị dùng pháp, chỉ nghe một tiếng kêu kinh ngạc vang lên bên cạnh. Chính là đuổi theo Ngộ Không đến thiên hà. Cô nàng tiên, nhưng cô ta lại đi nhầm. Vì vậy bị dẫn dắt cùng nhau vượt qua thể sức mạnh dường như không đủ để đối phó với thảm họa mặt trời đen này. Thật là rắc rối. Thanh Huỳnh Quang lưu ý đi. Tại sao anh chàng này lại cứu tôi? Ngoài ra, khi anh ta đánh tôi, tại sao trái tim tôi run rẩy, cảm thấy một cảm giác ấm áp? Đây là từ khi ta tu luyện ra thần sử, lần đầu tiên có cảm giác như vậy, thật kỳ lạ. Bẩm cáo Ngọc Hoàng Đại Đế, có người ở trong phạm 6 thiên đình của ta. Ở đâu? Thiên hà thì nhanh chóng đến thiên hà kiểm tra, xem rốt cuộc là ai ở đây. Tuân theo pháp lệnh của Ngọc Đế. Có chút thú vị, dám vượt kiếp trong thiên đình của ta, không sợ chết sao?